Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái món bánh ít trần nhưng mà chay ha. Bánh chay ăn không hề thua bánh nhân thịt luôn. Dẻo dai, mềm và cái phần bột mình kết hợp thêm khoai tây. Nó sẽ lạ miệng và mình ăn vào nó mềm ngon lắm. Để qua ngày ăn vẫn ngon luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ít trần chay này cho cả nhà thưởng thức nha. Ở đây mình có một củ khoai tây khoảng 200g. Các bạn gọt vỏ xong rồi cái mình đem luộc cho nó chín. Luộc hoặc là hấp cũng được ha. Luộc đi, một chút nữa mình lấy cái phần nước này mình dùng luôn á. Vớt lên khi khoai còn nóng nè, mình cho hết vô trong thau lớn. Rồi bây giờ các bạn sẽ tán nó ra. Củ vừa vừa thôi, đừng có lớn quá nha. Mình trộn vào trong bột nó sẽ đều ngon. Còn lớn quá thì sợ bột nó hơi mềm á. Tán cho khoai nó mịn ra vậy nè. Khoai còn nóng á, các bạn tán nó nhanh lắm. Tán chút xíu là nó mịn nè, khỏi cần phải xay. Vậy là được rồi. Để đây mình chuẩn bị bột. Phần bột mình dùng ở đây là 250g bột nếp. Có 1 muỗng cà phê muối nữa cho bánh nó đậm đà. Sẽ cho hết phần bột vô trong khoai tây. Bởi vì khoai còn đang nóng á. Cho cái phần bột của mình không bị chảy. Rồi trộn đều lên nha. Mình trộn cho phần khoai tây và bột nếp nó hòa quyện với nhau. Còn nếu mà không dùng khoai tây thì các bạn dùng khoai lang, nhưng mà cái màu trắng thì cái bánh nó mới đẹp. Đây là cái nước khoai tây nè, các bạn nấu lên trở lại cho nó nóng nha. Mình cho khoảng 200 cho đến 250ml nước khoai tây luộc. Còn nếu mà các bạn hấp thì mình cho nước nóng khoảng 7 đến 80 độ C, đừng có nguội quá nó bị chảy. Đây mình trộn đều vậy nè, cho vô từ từ nha. Tại vì tùy theo cái độ hút nước của bột cũng như là khoai tây của các bạn vớt lên nó khô hay là nó ướt á, cho nên là nước mình cho vô từ từ thôi. Mình trộn cho nó đều vậy nè. Khi mà thấy không có còn bột khô nữa thì cái bột của mình nó mới được. Xong rồi cái mình hãy nhồi, chứ đừng có cho vô một lần. Mà nếu có lỡ tay cho hơi nhiều nước thì các bạn thêm chút xíu bột nếp. Bây giờ sẽ dùng tay mình nhồi cho khối bột của mình nó mịn ra. Có khoai tây các bạn nhồi vào trong bột thì bột nó dễ mịn lắm. Và nó ấm nhồi nó cũng dễ nữa. Mình nhồi chút xíu bắt đầu nó quyện vậy nè. Nếu mà có dính tay quá là bột nó hơi bị nhão, các bạn thêm chút xíu bột nếp. Còn nếu mà mình nhồi thấy nó hơi khô thì mình cho thêm chút nước. Rồi đậy lại để đây một chút. Phần nhân mình có là nửa cái củ sắn nha, gọt sạch phần vỏ rửa sạch. Một chút xíu cà rốt cho nó ngọt và nó có màu đẹp nữa. Bên đây thì có hành lá và ngò rí, các bạn không dùng hành lá thì bỏ qua. Một gốc tư củ hành tây cho nó thơm ngon. Nếu mà nhiều bạn ăn chay không thích dùng hành thì bỏ qua ha. Nấm mèo ngâm nước cho nở mềm. Nấm hương mình cũng ngâm nước cho nở mềm luôn. Hai loại này thì cho vô nó ngọt. Đây là đậu xanh, mình dùng 50g đậu xanh ngâm nước cho nở mềm. Có thể nấu chín hoặc là hấp cho nó chín mềm. Củ sắn mình sẽ xắt ra lát mỏng mỏng. Xong rồi các bạn xắt sợi lại. Mình xắt càng nhỏ thì một chút nữa mình xào nhân gói vào trong cái bánh nó ngon. Băm cho nó hạt lựu ha. Còn nếu không thích xắt thì các bạn cho vào cối mình xay. Cà rốt cũng vậy luôn ha, cũng xắt ra cái lát thật là mỏng. Và mình cũng xắt sợi lại luôn. Cà rốt này thì củ sắn và cà rốt mình xắt cho nó đều đều để xào cho nó chín cùng lượt. Mình xắt thật là nhuyễn luôn. Nấm mèo cũng xắt nhỏ nhỏ ra. Nấm mèo thì giúp cho nó có cái độ giòn. Và mình cũng băm nhỏ nhỏ hạt lựu lại. Nó giòn ngon nè. Do là bánh chay cho nên mình kết hợp thêm nấm hương nữa cho nó thơm. Củ hành tây nè, mình dùng một gốc tư thôi các bạn xắt nhỏ ra. Rồi mình cũng xắt cho nó hơi nhỏ nhỏ lại một chút, mình xào cho nó nhanh chín và nó đều. Hành lá và ngò rí mình xắt ra, còn một phần hành lá mình để riêng nha. Cái phần hành lá để riêng các bạn sẽ cho dầu sôi vô. Mình trộn đều để mình có được cái dầu hành lá để một chút mình cho vào bánh. Còn trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn, mình phi thơm cái phần hành tây hồi nãy ha.
Tiếp theo là mình cho cà rốt và củ sắn vô xào ha. Các bạn cũng xào đều lên để cho nó thơm. Xào sơ qua thì mình cho tiếp 2 loại nấm nè, nấm đông cô nữa. Rồi cũng xào đều lên. Cái phần nhân chay này á, là nó ngon là do rau củ nó ngọt, mình kết hợp thêm đậu xanh nữa cho nên là nó ngon lắm. Cuối cùng á, là các bạn cho đậu xanh đã chín vô. Đậu xanh này các bạn nhớ mình nấu á, thì nó phải hơi khô ha, phần nhân nó mới không có bị ra nước. Hoặc là hấp á, thì càng tốt. Hấp á, thì nó khô ráo á. Cho muỗng canh dầu hào chai, muỗng canh đường, một chút xíu bột ngọt, không ăn thì bỏ qua, chút xíu muối. Rồi trộn đều tất cả lên cho gia vị của mình nó thấm đều vào trong nhân. Thì phần nhân mà cho đậu xanh vô rồi thì các bạn để lửa vừa thôi ha, cho đậu xanh nó dẻo, nó quyện vào trong củ. Cuối cùng là hành lá và ngò rí. Còn nếu các bạn không dùng hành lá thì mình dùng hành bo rô ha, cho cái nhân chay nó thơm. Vậy là xong, mình sẽ tắt bếp để nguội. Phần nhân đã nguội bớt, bây giờ các bạn sẽ vo từng viên. Mình vo từng viên thì để một chút nữa gói vào trong cái bánh á, nó gọn gàng và cái bánh nó sẽ tròn trịa đẹp hơn. Còn nếu mà mình gói quen á thì khỏi cần vo viên nhân luôn cũng được nữa. Quay trở lại phần bột, bây giờ các bạn sẽ mở nắp ra. Mình thoa chút dầu ăn ha, rồi cái nhồi sơ lại. Khối bột của mình nó dẻo và nó không có bị chảy ha, vậy là bột nó mới thành công. Còn nếu các bạn làm chảy là do nước nó nguội, nhồi vào trong bột nó sẽ bị chảy. Một chút nữa mình hấp lên nó dễ bị sệ cái bánh lắm. Túm đều, không có cho phần nhân nó ló ra bên ngoài. Rồi xong rồi cái mình vo cho nó tròn tròn lại nha. Thấm dầu ăn giúp cho cái bánh nó bóng hơn, và khi mình hấp lên nó không có bị dính nữa. Mình dùng miếng lá chuối cũng nhớ thoa chút dầu. Rồi các bạn làm lần lượt nha, mình để qua một bên. Nếu mà không có lá chuối á, thì mình lót ở bên dưới là miếng giấy thấm dầu hoặc là miếng giấy nến á. Tùy các bạn, mình có cái nào thì mình dùng cái đó. Có lá chuối á, thì mình hấp lên nó sẽ thơm hơn chút. Mình gói xong hết rồi nè. Bây giờ chuẩn bị cái nồi hấp. Các bạn sẽ cho lần lượt những cái bánh này vào mình hấp ha. Làm tròn vậy nè, chút nữa hấp lên nó sẽ tròn trịa, nó đẹp. Chất vô thì chừa cái lỗ trống trống để cho hơi nước nó lọt lên. Rồi bây giờ các bạn sẽ hấp ở lửa trung bình thôi, trong vòng 20 phút. Sau 5 phút thì mình mở nắp một lần. Cứ 5 phút là các bạn xả hơi một lần ha. Đúng 20 phút thì mình tắt bếp luôn. Mình xả hơi nước giúp cho bánh nó không có bị sệ và nó không có bị nở phình ra đó. Rồi vậy là được rồi đó. Chờ bánh nguội chút xíu thì mình lấy ra. Lót ở bên dưới cái miếng lá cũng là một miếng dầu nha, không thôi là nó dính bánh lắm á. Để phần bánh ở đó mình chuẩn bị nửa chén nước nóng, cho vào đây 2 muỗng canh đường, muỗng cà phê muối, thêm chút xíu nước tương để tạo cái màu cho nước mắm chai. Mình không có dùng nước mắm mà mình dùng nước tương để tạo màu. Khuấy đều lên rồi cái mình cho chanh vô. Rồi khuấy đều lên cho phần đường nó tan ha. Thêm tỏi ớt băm tùy ý thích. Vậy là có được cái chén nước mắm chai đó. Phần rau thì mình có cải xà lách, rau thơm sắc nhỏ nè, và một ít giá trụng. Rồi cái cho bánh lên ăn nè. Bánh chay nhưng mà mình thấy ăn rất là ngon. Phần bột thì nó dẻo mềm. Và khi mà hấp bánh xong các bạn muốn cho cái mặt bánh không khô thì mình quét lên trên mặt bánh một miếng dầu hành vậy nè. Khi bánh còn ấm ấm các bạn quét sơ lên thì để cả ngày luôn, cái lớp mặt bánh không có bị khô. Vậy là xong rồi nè, mình đã có bánh ít trần chay để thưởng thức. Cho thêm rau và giá trụng lên. Cuối cùng là chan nước mắm chai. Nước mắm chai nhưng mà nhìn rất là hấp dẫn ha, không có thua gì nước mắm mặn luôn á. Bánh mình cắt ra thì nó dẻo dẻo mềm mềm. Mình kết hợp cùng với rau và giá nữa, ngon lắm. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình nha. Gia vị rất là đậm đà luôn. Phần bột thì có khoai tây cho nên là nó dẻo ngon lắm.
Bên trong nhân á, thì có đậu xanh nữa nè, cùng với rau củ và nấm. Ăn vào á, có cái mùi hương từ cái nấm đông cô á, vừa ngon mà vừa lạ miệng nữa. Thay vì á, mình làm bánh ít trần với nhân thịt, nhưng mà hôm nay đổi khẩu vị, vừa tốt cho sức khỏe mà vừa ngon. Đến đây á, thì chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.